chuyện tình của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn là một ẩn số, liệu họ có thể hàn gắn và tiếp tục mối tình đã qua. Trong làng giải trí Hoa ngữ, mỗi khi nhắc đến cái tên Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, người hâm mộ đều không khỏi nhớ đến một câu chuyện tình từng khiến cả showbiz chao đảo, một tình yêu đẹp như cổ tích nhưng cũng đầy những ngã rẽ khó lường. Dù họ đã ly hôn, nhưng mỗi lần xuất hiện gần nhau, ánh mắt, cử chỉ và sự kết nối đặc biệt giữa hai người lại khiến công chúng không ngừng tự hỏi liệu họ có thể một lần nữa hàn gắn và tiếp tục mối tình đã qua. Mối duyên của họ bắt đầu từ những ngày còn là bạn diễn. Khi cùng hợp tác trong các dự án phim truyền hình, hai người đã sớm tạo nên một phản ứng hóa học đặc biệt. Trong mỗi ánh nhìn, mỗi cử chỉ, khán giả có thể cảm nhận rõ sự ăn ý đến mức tự nhiên của họ. Phùng Thiệu Phong, một tài tử phong độ và lịch lãm, từng được xem là người đàn ông trong mộng của không ít cô gái. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh lại là nữ thần thanh xuân, ngọt ngào, bản lĩnh và luôn tỏa sáng với nụ cười tươi rạng rỡ. Khi công bố kết hôn, họ khiến cả làng giải trí ngỡ ngàng. Không rườm rà, không phô trương, chỉ bằng một thông báo ngắn gọn, cả hai bước vào một cuộc hôn nhân giản dị nhưng đầy bất ngờ. Với người hâm mộ, đó là khoảnh khắc đẹp như trong một bộ phim ngôn tình. Sau đám cưới, hình ảnh hai người tay trong tay cùng nhau xuất hiện tại nhiều sự kiện từng khiến bao trái tim xao xuyến. Triệu Lệ Dĩnh dịu dàng bên cạnh một Phùng Thiệu Phong luôn ân cần, chăm sóc. Nhiều người từng nói, ánh mắt mà anh dành cho cô không giống ánh mắt của một bạn diễn, mà là ánh mắt của một người đàn ông đang yêu sâu đậm. Khi họ có con trai, niềm hạnh phúc ấy như viên mãn hơn bao giờ hết. Những hình ảnh ít ỏi nhưng ấm áp của gia đình nhỏ được truyền thông ghi lại từng khiến fan tan chảy. Dẫu họ ít nói về nhau trên truyền thông, nhưng chỉ một cái nhìn, một ánh cười cũng đủ để người ta hiểu rằng đó không chỉ là tình yêu, mà là sự trân trọng. Thế nhưng, hạnh phúc trong giới giải trí đôi khi mong manh như lớp sương buổi sớm. Áp từ công việc, lịch trình dày đặc, sự khác biệt trong lối sống, dần khiến khoảng cách giữa hai người lớn lên. Khi thông tin ly hôn được công bố, khán giả sững sờ. Không ít người đã rơi nước mắt vì một câu chuyện tưởng chừng sẽ có cái kết viên mãn. Nhưng điều đáng chú ý là, cả hai lựa chọn chia tay trong im lặng và tôn trọng. Không có lời trách móc, không có đấu tố, chỉ có những lời nhẹ nhàng, đầy chừng mực. Phùng Thiệu Phong vẫn dành cho cô sự tôn trọng trong từng phát ngôn. Còn Triệu Lệ Dĩnh, dù mạnh mẽ hơn sau ly hôn, nhưng ánh mắt mỗi khi nhắc đến gia đình nhỏ lại không giấu được những cảm xúc sâu kín. Điều đặc biệt ở câu chuyện của họ chính là, dù chia tay nhưng họ chưa bao giờ thực sự rời xa nhau. Họ cùng nuôi dạy con trai, thường xuyên được bắt gặp xuất hiện tại những nơi có liên quan đến con chung. Trong những khoảnh khắc ấy, người ta lại thấy một ánh mắt quen thuộc, dịu dàng, ấm áp, có phần lặng lẽ. Phùng Thiệu Phong nhiều lần được bắt gặp chủ động chăm sóc con trai, và không ít lần Triệu Lệ Dĩnh cũng xuất hiện bên cạnh anh, không phải như một người vợ mà như một người bạn đồng hành. Mỗi hình ảnh họ xuất hiện chung đều trở thành đề tài nóng trên mạng xã hội. Người hâm mộ tin rằng nếu không còn yêu thương sẽ chẳng thể giữ được một mối quan hệ ấm áp và bình yên như thế. Nhiều khán giả tinh ý nhận ra rằng dường như số phận vẫn chưa thực sự cắt đứt sợi dây gắn kết giữa họ. Cả hai liên tục bị bắt gặp xuất hiện ở những sự kiện có liên quan đến nhau, dù không công khai nhưng vẫn đủ để công chúng cảm nhận được một điều gì đó khó lý giải. Trong một buổi hòa nhạc gần đây, khi Phùng Thiệu Phong đứng trên sân khấu và nói về người từng khiến anh thay đổi, người ta cho rằng anh đang ám chỉ Triệu Lệ Dĩnh. Ánh mắt anh khi đó sâu thẳm, nhẹ nhàng và đầy tiếc nuối, khiến không ít fan xúc động đến rơi lệ. Và thật tình cờ, tối hôm ấy, Triệu Lệ Dĩnh cũng có mặt trong khán phòng. Không chỉ trong những lần xuất hiện chung, mà ngay cả trong các bài phỏng vấn, cả hai vẫn dành cho nhau những lời nói nhẹ nhàng. Triệu Lệ Dĩnh từng nói, dù chúng tôi không còn là vợ chồng, nhưng anh ấy sẽ mãi là một phần trong cuộc đời tôi. Còn Phùng Thiệu Phong, khi được hỏi về cảm xúc sau chia tay, anh chỉ mỉm cười. Một số người, chỉ cần họ hạnh phúc là anh đã thấy đủ rồi. Những lời nói ấy không phải là sự oán trách, mà là một sự bao dung và trân trọng. Chính điều đó khiến người hâm mộ tin rằng giữa họ vẫn còn một sợi dây tình cảm chưa bao giờ bị cắt đứt. Tình yêu không phải lúc nào cũng đi theo một đường thẳng. Có những cặp đôi phải trải qua dông bão mới nhận ra họ thuộc về nhau, và có những người chỉ khi rời xa nhau mới hiểu đối phương quan trọng đến nhường nào. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, sau những năm tháng sóng gió, giờ đây đã trưởng thành và bình lặng hơn. Họ có chung một đứa con, sợi dây gắn kết vĩnh viễn. Họ cũng có chung một quãng ký ức, dù hạnh phúc hay khổ đau vẫn không thể xóa bỏ. Có thể họ sẽ không bao giờ công khai trở lại, nhưng cũng có thể một ngày nào đó họ sẽ nhẹ nhàng bước lại gần nhau, không vì dư luận, không vì cổ tích, mà chỉ vì trái tim họ vẫn còn thuộc về nhau. Hiện tại, chuyện tình cảm của họ vẫn là một ẩn số lớn. Cả hai đều im lặng, lựa chọn cách sống riêng và nuôi dạy con chung một cách văn minh, nhẹ nhàng. Nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến công chúng càng thêm tò mò.
càng thêm hy vọng. Có người nói, nếu hai người có duyên, dù đi xa đến đâu cũng sẽ tìm thấy nhau, và với Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh, có lẽ câu chuyện của họ chưa kết thúc mà chỉ đang tạm lắng lại. Đối với những người yêu mến họ, tình yêu của Phùng Triệu không chỉ là một mối quan hệ của hai ngôi sao, mà là một câu chuyện ngọt ngào, đầy cảm xúc, từng khiến hàng triệu trái tim tin rằng tình yêu vẫn có thể đẹp trong thế giới giải trí khắc nghiệt này. Dù kết cục có ra sao, chỉ cần họ sống hạnh phúc, tôn trọng nhau và cùng nuôi dạy con trai trong tình yêu thương, thì đó đã là một cái kết đủ đẹp. Chuyện tình của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn là một ẩn số, nhưng có những ẩn số, dù không có lời giải, cũng đủ khiến người ta tin vào phép màu. Biết đâu, vào một ngày bình yên nào đó, họ sẽ không còn là hai đường thẳng song song, mà lại gặp nhau tại một giao điểm mang tên duyên phận. Sau nhiều năm chia tay, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều đã có cuộc sống riêng ổn định và bình lặng, nhưng định mệnh vốn có cách rất đặc biệt để kéo những người từng thương yêu trở lại gần nhau, và lần này, đó là trong một chuyến du lịch ngắn cùng con trai. Cậu bé con trai của họ đã lớn hơn rất nhiều. Khi nhà trường tổ chức kỳ nghỉ đặc biệt dành cho các em học sinh tiểu học, cậu bé đã ngây ngô viết trong tờ đăng ký, con muốn đi cùng bố và mẹ. Ba người cùng nhau, chỉ một câu đơn giản như thế, đã khiến trái tim của cả hai người lớn khẽ trùng xuống. Không ai trong họ ngờ rằng, đứa trẻ vẫn luôn âm thầm mong muốn có được khoảnh khắc gia đình như ngày xưa, bình dị, ấm áp, không đèn flash, không ống kính, không áp lực từ công chúng. Triệu Lệ Dĩnh đọc dòng chữ đó trong một buổi tối muộn, bàn tay cô khẽ run. Còn Phùng Thiệu Phong, khi nghe con trai nói, anh chỉ im lặng rất lâu, sau đó mỉm cười gật đầu. Được, chúng ta sẽ cùng đi. Ngày khởi hành, khi Triệu Lệ Dĩnh bước ra sảnh sân bay, ánh mắt của Phùng Thiệu Phong dừng lại nơi cô thật lâu. Cô vẫn vậy, mái tóc dài buông nhẹ, gương mặt dịu dàng, bước đi nhẹ nhàng nhưng đầy khí chất. Bao nhiêu năm qua, thời gian dường như chỉ làm cô thêm phần rực rỡ. Triệu Lệ Dĩnh cũng vậy, cô thoáng ngỡ ngàng khi nhìn thấy anh, một Phùng Thiệu Phong chững chạc hơn, ánh mắt dịu dàng, không còn sự trẻ trung bồng bột của những năm tháng trước. Cả hai mỉm cười, không nói nhiều, nhưng ánh mắt ấy đủ để trái tim của họ khẽ rung lên. Chuyến đi kéo dài 3 ngày 2 đêm, họ chọn một khu du lịch biển yên tĩnh, nơi không có ống kính paparazzi, cũng không có sự tò mò của khán giả. Ngày đầu tiên, họ cùng nhau dắt con trai đi dạo trên bãi cát, gió biển thổi nhẹ, trời xanh trong vắt, cậu bé tung tăng chạy phía trước, còn họ đi phía sau, nhìn theo bóng dáng nhỏ xíu ấy như nhìn lại chính quá khứ của mình. Một quá khứ có tiếng cười, có nước mắt nhưng cũng đầy yêu thương. Phùng Thiệu Phong khẽ đưa tay chỉnh lại chiếc mũ cho con trai, rồi nhẹ nhàng nói với Triệu Lệ Dĩnh, em vẫn luôn là một người mẹ rất tốt. Cô hơi khựng lại, ngước nhìn anh, trong khoảnh khắc ấy, ánh hoàng hôn nhuộm vàng bãi biển, còn trái tim họ lại khẽ sao động như những ngày đầu mới quen. Buổi tối, sau khi con trai đã ngủ say, cả hai ngồi trên ban công khách sạn, nơi gió biển mang theo hơi mặn. Triệu Lệ Dĩnh nhìn ra xa, giọng nhẹ như gió thoảng, anh có nhớ không? Chúng ta từng hứa sẽ đi biển khi con biết chảy. Phùng Thiệu Phong bật cười, ánh mắt anh ấm áp, mang theo một chút hoài niệm. Anh nhớ chứ, khi đó em còn nói sẽ dạy con xây lâu đài cát. Hôm nay, em đã làm được rồi, không cần nói thêm. Cả hai cùng chìm trong khoảng lặng đầy kỷ niệm. Thời gian không thể xóa bỏ những khoảnh khắc đã từng là của họ. Nó chỉ làm những ký ức ấy trở nên sâu sắc và nhẹ nhàng hơn. Ngày thứ hai của chuyến đi, họ đưa con trai tham gia hoạt động vẽ tranh trên bãi biển. Cậu bé hồn nhiên vẽ một bức tranh có 3 người, bố, mẹ và chính mình. Khi giáo viên hỏi, con vẽ gì vậy? Cậu bé cười thật tươi, con vẽ gia đình con. Lời nói ngây thơ ấy khiến trái tim Triệu Lệ Dĩnh như bị chạm vào nơi sâu nhất. Cô cúi xuống ôm con vào lòng. Ánh mắt của Phùng Thiệu Phong nhìn hai mẹ con lúc đó chứa đựng biết bao điều, yêu thương, tiếc nuối và cả sự khao khát được bù đắp. Ánh mắt ấy chưa từng thay đổi. Buổi tối cuối cùng, khu du lịch tổ chức một đêm nhạc nhỏ dành cho các gia đình. Khi người dẫn chương trình mời một gia đình lên sân khấu để cùng hát, cậu bé nhanh tay kéo bố mẹ mình. Cả hai thoáng bối rối nhưng rồi cũng bước lên sân khấu trong tiếng vỗ tay của mọi người. Ca khúc được chọn là một bài hát nhẹ nhàng về mái ấm gia đình. Phùng Thiệu Phong cất giọng trước, trầm ấm, giàu cảm xúc. Triệu Lệ Dĩnh sau đó hòa giọng, nhẹ nhàng, trong trẻo. Cả khán phòng lặng đi vài giây vì sự ăn ý đến lạ kỳ của họ. Lúc này, người ta không nhìn thấy hai ngôi sao nổi tiếng mà là một cặp bố mẹ cùng con trai tạo nên một khoảnh khắc đầy yêu thương. Khi buổi biểu diễn kết thúc, trong tiếng sóng biển rì rào, Phùng Thiệu Phong khẽ nói, anh không biết tương lai thế nào, nhưng anh chưa từng ngừng nhớ về những gì chúng ta đã có. Triệu Lệ Dĩnh không đáp, chỉ khẽ quay sang nhìn anh. Trong ánh mắt ấy có cả nước mắt, cả nụ cười và cả sự rung động. Khoảnh khắc này không cần nhiều lời, đôi khi một ánh nhìn đủ để nói lên tất cả. Chuyến du lịch kết thúc, nhưng điều đọng lại không chỉ là những bức ảnh gia đình mà còn là những cảm xúc sâu lắng mà cả hai tưởng chừng đã mất. Con trai vui vẻ, rạng rỡ,
còn họ, sau bao năm xa cách đã lại một lần nữa có thể cười cùng nhau. Phùng Thiệu Phong tiễn hai mẹ con về, anh đứng nhìn theo bóng dáng cô rất lâu. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi ngồi trong xe khẽ siết tay con trai, ánh mắt cô thoáng ướt nhưng cũng nhẹ nhõm lạ thường. Có những câu chuyện tình không cần ồn ào, không cần tuyên bố, chỉ cần một chuyến đi, một khoảnh khắc, một ánh nhìn, cũng đủ để trái tim hai người tìm thấy nhau một lần nữa. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể đã đi qua sóng gió, nhưng giữa họ vẫn tồn tại một điều đặc biệt, thứ tình cảm không thể gọi tên nhưng chưa bao giờ biến mất. Có thể họ sẽ không quay lại ngay, nhưng trong trái tim cả hai, ngọn lửa ấy vẫn âm ỉ cháy, chỉ chờ đúng thời điểm để bùng lên một lần nữa. Chuyện tình của họ giống như một cuốn tiểu thuyết chưa khép lại, mỗi chương đều có buồn, có vui, có nước mắt và có cả hy vọng. Và biết đâu, chương tiếp theo, chương mà định mệnh sắp viết, sẽ là một chương thật đẹp nơi duyên phận không chỉ là ký ức, mà là khởi đầu mới.